Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè trôi nước nha. Chè trôi nước với lá dứa nè, kết hợp thêm nước cốt dừa nữa. Chè thì béo, mềm, dẻo và cái cách đặc biệt hơn, giữ nguyên được cái màu xanh tự nhiên từ lá dứa luôn. Chè mềm dẻo để sang ngày vẫn ngon luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây mình dùng 100g đậu xanh, ngâm nước cho nở mềm, xong rồi các bạn cho vào 300ml nước để nấu. Lá dứa thì các bạn xay ra rồi cái mình lượt mình lấy cái phần nước ha. Đây là 400ml nước lá dứa nè, mình xay ra từ một nắm tay á, khoảng chừng 40g lá dứa già nha. Bên đây là 400g bột nếp, nếu mà bột nếp mới á, thì mình dùng 420g. 250g đường để nấu nước đường. Mình có thêm nhánh gừng, một chút nữa các bạn gọt cái phần vỏ rồi cái mình sắc sợi. Dần thêm chút muối nữa cho nó ngon ha. Rồi bây giờ các bạn cho vào trong đây một muỗng canh bột nếp. Thêm cái nước lá dứa vô ha. Mình cho vô từ từ thôi, khuấy bột cho nó nhanh tan đó. Rồi bột nó tan rồi mình hãy cho vô tiếp. Khi bột đã tan mịn rồi nè, các bạn sẽ cho hết cái lượng nước lá dứa còn lại vô. Rồi mình sẽ bắt lên trên bếp nha. Mình khuấy với lửa trung bình để cho phần bột này nó sôi lên. Bắt đầu nó sôi lên này nè, các bạn khuấy chút xíu nữa để cho nó sệt sệt lại á. Cái bước này giúp cho giữ được cái màu xanh của lá dứa nè. Lá dứa thường mà các bạn nấu lên nó sẽ bị lợn cợn mất màu. Và cái bước này cũng là bước lấy trùng bột luôn. Mình sẽ cho cái lượng bột nếp còn lại vô. Rồi cái nước lá dứa nè, các bạn cho trực tiếp vô luôn nha. Nó vẫn còn đang nóng á, mình cứ cho vô vậy nè, để mình lấy trùng cái phần bột nếp. Trộn đều lên. Cái bước vậy thì giúp cho cái bột của mình nó mềm dẻo mà không có cần dùng đến khoai lang luôn. Các bạn cứ trộn đều cho bột nếp nó phủ đều hết vào trong nước lá dứa. Rồi bây giờ mình cho vào muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ nhồi nha. Lúc này bột vẫn còn nóng á, mình nhồi từ từ để cho nó dẻo và nó quyện thành một khối. Bột á, mình đã nhồi xong hết rồi. Bây giờ mình đậy kín, mình để chút xíu. Quay qua đây, cái phần nhân hồi nãy mình nấu chín rồi đó. Mình sẽ thêm vào trong đây khoảng 3 muỗng canh nước cốt dừa đặc. Rồi cái mình cho vào đây 2 muỗng canh đường nữa để sên cái phần nhân. Dằn thêm chút muối. Rồi các bạn cũng đảo đều lên nha. Bất cứ cái món ngọt nào các bạn cũng phải dằn thêm chút muối thì cái vị ngọt nó sẽ đậm đà hơn. Đảo cho nó khô lại. Phần nhân nó khô và nó quyện lại vậy là được nè. Cũng không có cần phải khô quá đâu, chỉ cần vậy thôi. Chờ cho nhân nó nguội bớt thì các bạn sẽ đi vo viên nhân. Cái mình nắn cái viên chè nó nhỏ nhỏ vừa vừa, cho nên mỗi một viên nhân thì mình dùng khoảng muỗng cà phê nhân thôi. Các bạn vo cho nó tròn tròn lại. Cái mình làm lần lượt cho đến hết phần nhân ha, để qua bên. Bây giờ bắt đầu đi vo viên chè. Quay trở lại phần bột, các bạn sẽ nhồi sơ lên. Phần bột của mình nó mềm dẻo vậy nè, chứ nó không có khô nha. Càng mềm dẻo thì cái viên chè của mình để nguội nó mới mềm. Còn các bạn làm bột khô quá để nguội là nó sẽ bị cứng á. Mình sẽ lấy cái viên bột rồi cái mình ép cho nó dẹp dẹp xuống. Sẽ cho cái viên nhân vô. Các bạn sẽ túm đều lại ha. Phần bột còn dư thì ngắt bỏ bớt. Rồi mình vo tròn lại. Rồi để qua bên. Một chút nữa mình sẽ làm lại cho nó đẹp. Không có cần, cái bước này không có cần phải vo cho nó tròn mà nó bóng luôn đâu. Một chút nữa mình sẽ chỉ cái cách để làm bóng cái viên chè. Mình cứ để qua bên, lót thêm cái màng bọc cho nó đừng có bị dính. Tổng cộng các viên chè mình làm xong thì mình có làm thêm viên ỉ. Đây là cái bước giúp cho bóng viên chè nè. Các bạn vo vào trong tay một chút xíu dầu ăn. Mình vo cái viên chè cho nó bóng và nó tròn lại. Trước khi mà mình luộc thì mình hãy đi vo ha. Cái cho vào trong cái giá vậy nè, các bạn lăn lăn. Thả vô xong thì mình đẩy nhẹ nhẹ cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy. Cái mình quay cho nó tròn. Vậy là viên chè của mình nó tròn quay luôn á. Quay qua đây thì mình có dùng khoảng 800ml nước, cho hết chén đường vô. Thêm muối hồi nãy chuẩn bị vô luôn. Thêm gừng sắc sợi nè.
Rồi các bạn sẽ khuấy đều lên. Do cái viên trà mình nó dùng là nước lá dứa rồi, cho nên mình không có cần phải cho lá dứa vô đâu. Mình chỉ cần nấu cái viên trà này cho nó sôi nhẹ lên là được. Lúc này các bạn sẽ vớt lên, không có cần phải nấu lâu nha. Mình cho thẳng vào trong nước đường luôn. Mình cho vô nước đường vậy nè, rồi cái mình nấu thêm thì nước đường nó ngấm vào trong trà. Có bọt thì mình hớt bớt cái phần bọt nha, để cho cái nước đường của mình nó trong hơn và mình để qua ngày nó không có bị lềnh nước á. Cho vào trong nồi 300ml nước cốt dừa đặc ha, để mình thắng nước cốt dừa. Mình thêm vào đây muỗng canh đường nữa. Thêm chút xíu muối, nửa muỗng canh bột gạo hay bột năng. Khuấy đều cho phần bọt của mình nó hòa tan. Rồi cái mình bắt lên trên bếp, mình thắng nước cốt dừa luôn nha. Thắng nước cốt dừa thì các bạn để lửa vừa thôi và mình khuấy đều vậy nè. Nước cốt bắt đầu nó sẽ sệt lại. Khi nước cốt sệt thì các bạn để cho nó sôi chút xíu nữa rồi cái mình tắt bếp. Vậy là được rồi đó, có nước cốt dừa rồi. Quay trở lại trà thì mình nấu sôi khoảng 5 phút thôi. Hớt phần bọt thì mình thấy cái nước nó sẽ trong hơn á. Viên trà thì tròn quay à. Trà vẫn còn nóng ha. Bây giờ mình sẽ múc ra chén luôn. Các bạn thấy cái màu xanh tự nhiên từ lá dứa tươi ghê luôn ha. Không có cần thêm màu thực phẩm. Nước thì nó trong nè. Múc ra từng chén nhỏ. Thì mình làm cái kiểu này á, nó giữ được cái màu lá dứa này ha. Và nó có được cái mùi thơm tự nhiên nữa. Các viên trà thì tròn trịa nè. Nhìn bóng lưỡng luôn á. Làm trà cho nước á, thì quan trọng nhất chính là cái viên trà nó tròn đều và nó không có bị sệ. Khi mà mình ăn á, để nguội nó vẫn dẻo ngon. Như vậy á, thì trà nó mới hấp dẫn ha. Khi nào ăn á, thì các bạn hãy chan thêm nước cốt dừa. Rồi cái mình cho thêm chút xíu đậu phộng rang nữa. Những cái chén nào mà chưa ăn á, thì đừng có cho nước cốt dừa vô nha. Tại vì nếu mà cho nước cốt dừa vô các bạn để lâu á, sợ nó bị lềnh nước đường. Và nó cũng hôi nước cốt dừa nữa đó. Trà đây, mình giã nó ra nè. Nhưng vào bột cũng đều nhau nữa. Màu xanh tự nhiên từ lá dứa luôn. Mình có thêm chút xíu bí quyết á, để giúp cho cái màu lá dứa của mình giữ được đẹp. Thay vì các bạn nấu lên á, nó sẽ bị mất cái màu. Đây là cái màu tự nhiên, không hề pha màu thực phẩm nha. Trà rất là ngon luôn á. Nếu mà không ăn cùng nước cốt dừa thì các bạn ăn không với nước đường cũng ngon luôn á. Trong nhưng mình đã có cho nước cốt dừa sẵn rồi đó, cho nên là viên trà của mình nó cũng đã béo sẵn rồi. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng nha. Nếu mà chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.